Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng đến với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu chương trình ngày hôm nay như thường lệ sẽ là những phân tích về những động thái mới nhất của Trung Quốc trong phần điểm nóng ngay sau đây. Mỹ vừa tung ra báo cáo cho thấy quân đội Trung Quốc đã cải thiện độ chính xác và tầm bắn của lực lượng tên lửa đạn đạo lớn nhất thế giới của họ. Cụ thể, tờ Straits Times hôm nay đưa tin các mẫu mới của DF-11 hiện có thể bắn trúng mục tiêu ở cự ly 700 km thay vì 300 km như ban đầu. Đây là tên lửa đạn đạo tầm ngắn, được ưa chuộng nhất ở lực lượng tên lửa giải phóng nhân dân Trung Quốc. Truyền thông quốc tế vừa qua còn gióng lên cảnh báo khi Trung Quốc bắn thử thành công 2 tên lửa tầm ngắn. Giới quan sát nhận định nhiều khả năng loại vũ khí này là để nhắm vào Mỹ, Đài Loan hoặc Nhật Bản. Không chỉ nâng cấp khí tài quân sự, Trung Quốc còn liên tục tập trận rầm rộ trên các vùng biển. Mới nhất là 3 cuộc tập trận bắn đạn thật liên hoàn ở 3 vùng, Biển Đông, Hoàng Hải và Bột Hải vào ngày 24 tháng 8. Đáng chú ý là cùng lúc đó, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đang có chuyến công du đến Singapore và Việt Nam. Và chỉ còn vài ngày tới, Mỹ cùng 3 nước trong nhóm Bộ Tứ Kim Cương sẽ xuất quân diễn tập ở ngoài khơi đảo Guam. Mặc dù đây không phải là lần đầu tiên Trung Quốc tổ chức liên hoàn nhiều cuộc tập trận trên khắp các vùng biển, nhưng theo Thời báo Hoàn Cầu, sự kiện lần này là để chuẩn bị cho kịch bản tác chiến đa phương nếu đụng độ nổ ra. Cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh còn ước tính đất nước tỷ dân đã tiến hành ít nhất 120 cuộc tập trận trên tất cả các vùng biển xung quanh nước này trong vòng 3 tháng qua. Theo giới quan sát quân sự Trung Quốc, đợt tập trận mới nhất của Trung Quốc là nhằm đáp trả lại Bộ Tứ Kim Cương, tổ chức bao gồm Mỹ, Úc, Ấn Độ và Nhật Bản. Cựu đại tá quân đội Trung Quốc Yu Gang nói với South China Morning Post rằng đây là phản ứng của Trung Quốc trước động thái tập hợp đồng minh của Mỹ, bao gồm cả việc Anh và Đức thực hiện các hoạt động tự do hàng hải trong khu vực. Khi Mỹ tăng cường sự hiện diện trong khu vực, Trung Quốc phải đáp trả và phô diễn cơ bắp của mình. Mỹ vừa qua đã tiến hành tập trận đổ bộ lớn nhất trong vòng 4 thập kỷ, trải dài trên 17 múi giờ. Cuộc tập trận có sự tham gia của 25.000 binh sĩ thuộc các lực lượng chiến đấu trên toàn cầu, tại các khu vực Đại Tây Dương, Thái Bình Dương và châu Âu. Mặt khác, thời gian gần đây, Trung Quốc còn liên tiếp phô trương sức mạnh quân sự uy hiếp Đài Loan. Để đối phó với sức ép ngày càng lớn từ phía bên kia eo biển, cựu lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan, Tsai Ming-sen cho rằng hòn đảo cần phải đa dạng hóa và tăng cường sản xuất tên lửa để duy trì khả năng phòng thủ trước Bắc Kinh. Trong khi đó, lãnh đạo Thái Anh Văn cũng tự tin vào khả năng ngăn chặn tên lửa của Đài Loan. Đề cập đến Trung Quốc như kẻ thù, bà nói, chúng ta có thể không kiểm soát được nơi kẻ thù phóng tên lửa của họ tới, nhưng chúng ta hoàn toàn có khả năng ngăn chặn các tên lửa thù địch tấn công quê hương thân yêu của chúng ta. Quý vị đã vừa theo dõi điểm nóng của FBNC và để tiếp tục chương trình, xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới và từ khóa đáng chú ý trong ngày. Thưa quý vị, vừa qua, Cao ủy Nhân quyền của Liên Hiệp Quốc Michelle Bachelet cho biết rằng bà đã nhận được nhiều báo cáo đáng tin cậy về những vi phạm nghiêm trọng của Taliban, bao gồm các vụ hành quyết dân thường và lực lượng an ninh đã đầu hàng ở Afghanistan. Bà nói rằng cách đối xử của Taliban với phụ nữ và trẻ em gái sẽ là lằn ranh đỏ cơ bản. Thưa quý vị, cũng liên quan đến tình hình ở Afghanistan thì Tổng thống Joe Biden mới đây đã nhấn mạnh mỗi ngày còn ở lại đất nước này sẽ mang lại thêm rủi ro cho quân đội Hoa Kỳ, bởi vì nhóm khủng bố được gọi là ISIS-K đang tìm mọi cách để nhắm vào mục tiêu, sân bay và tấn công cả lực lượng Mỹ cũng như là đồng minh, cũng như là dân thường vô tội. Do đó mà ông Biden vẫn đặt mục tiêu không gia hạn thêm thời gian sơ tán là ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên thì ông cũng yêu cầu Lầu Năm Góc và Bộ Ngoại giao có các phương án dự phòng trong trường hợp không kịp rút quân. Thưa quý vị, 2 nghị sĩ Mỹ vừa hứng chỉ trích vì đã bí mật đến Afghanistan giữa lúc nước sôi lửa bỏng, buộc các sĩ quan hiện trường phải điều động nguồn lực đảm bảo an ninh cho họ. Hai vị này cho biết họ đến để thu thập thông tin, thực hiện vai trò giám sát của Quốc hội. Mới đây, người phát ngôn của Taliban Suhail Shaheen cho biết rằng Afghanistan muốn xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với các nước láng giềng và các quốc gia khác trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và cùng có lợi. Tuyên bố được đưa ra trong một buổi phỏng vấn độc quyền với đài CGTN của Trung Quốc. Đáng chú ý, Taliban vừa qua thông báo chỉ cho phép người nước ngoài tới sân bay quốc tế Kabul, còn người dân Afghanistan phải tránh xa khu vực đang chịu giám sát an ninh đặc biệt này. Taliban nói họ muốn ngăn chặn tình trạng hỗn loạn ở sân bay Kabul. Ngoài ra, lực lượng khuyến cáo phụ nữ Afghanistan nên tạm thời ở nhà vì các thành viên của Taliban chưa được huấn luyện cách tôn trọng phụ nữ. Theo đó, thì những người này sẽ ở nhà đến khi có quy trình mới và sẽ được trả lương.
Thưa quý vị, vừa qua, đặc phái viên của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Chen Su đã cáo buộc Mỹ và đồng minh vi phạm nhân quyền ở Afghanistan và thẳng thừng yêu cầu các quốc gia này phải chịu trách nhiệm. Ông cho rằng những nước này đã dùng danh nghĩa dân chủ và nhân quyền để can thiệp, áp đặt chính sách lên một quốc gia có chủ quyền, lịch sử và văn hóa rất khác biệt. Trong khi đó, thì mới đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cũng đã điện đàm để có thể thảo luận về những diễn biến ở Afghanistan. Moscow cho rằng Taliban hành xử văn minh và lịch thiệp. Hiện nay thì Nga vẫn duy trì hoạt động đại sứ quán tại Kabul. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, thưa quý vị, sau một vài tiếng trì hoãn thì Phó Tổng thống Kamala Harris cũng đã quyết định đến Việt Nam như lịch trình vào ngày hôm qua. Trước đó thì chính phủ Mỹ cho rằng nhận được một thông tin có một người ở Hà Nội mắc các triệu chứng có thể liên quan đến hội chứng Havana bí ẩn như là chóng mặt, buồn nôn, đau nửa đầu và trí nhớ lẫn lộn. Hãng tin Reuters cho hay đặc phái viên Mỹ về vấn đề biến đổi khí hậu John Kerry dự kiến sẽ đến Trung Quốc vào tháng tới. Dự kiến ông sẽ nỗ lực thúc đẩy các cam kết cả hai nước đã đồng ý vào tháng 4 để hạn chế biến đổi khí hậu một cách khẩn cấp. Vào ngày mai 26 tháng 8, Thủ tướng Israel Naftali Bennett sẽ có cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng trong cuộc viếng thăm chính thức. Trọng tâm của chuyến thăm sẽ là những cuộc thảo luận về tăng cường hợp tác kinh tế, tình hình Afghanistan và nhất là vấn đề hạt nhân ở Iran. Còn bây giờ sẽ là một số tin nóng khác. Theo một nghiên cứu mới nhất thì Ấn Độ có thể sẽ ghi nhận đến 600.000 ca mắc Covid một ngày, con số cao nhất chưa từng có. Nhưng con số này sẽ còn giảm xuống là 200.000 nếu như Ấn Độ tiêm 10 triệu liều vaccine mỗi ngày để ngăn chặn làn sóng lây nhiễm thứ ba. Trong khi đó, thì Bộ Y tế Philippines đã báo cáo thêm 12.067 ca nhiễm Covid-19 mới vào ngày 24 tháng 8, nâng tổng số bệnh nhân được xác nhận ở quốc gia Đông Nam Á này lên hơn 1,86 triệu người. Còn tại Brunei thì nước này cũng đã vừa ghi nhận 2 ca tử vong đầu tiên do Covid-19 sau hơn một năm nước này gần như dập tắt được đại dịch. Tổng số ca nhiễm ở nước này là 1.983 người kể từ đầu đại dịch. Một lãnh đạo cấp cao của tập đoàn dược phẩm Trung Quốc Sinopharm mới đây đã cho biết các mũi tiêm tăng cường sẽ được triển khai sau khi chương trình tiêm chủng được mở rộng hơn cho nhiều người dân trong tương lai gần nhằm hướng tới đạt được miễn dịch cộng đồng. Còn tại Mỹ, Thống đốc Brian Kemp của bang Georgia cũng đã vừa tuyên bố điều động vệ binh quốc gia đến các bệnh viện ở tiểu bang để hỗ trợ lực lượng y tế chống dịch Covid-19. Trong đó thì lực lượng này cũng đã có tham gia điều trị bệnh nhân. Reuters dẫn lời chuyên gia Anthony Fauci mới đây đã tuyên bố Mỹ sẽ kiểm soát được đại dịch vào mùa xuân năm 2022 thay vì là mùa thu. Việc này sẽ đạt được nếu có thêm nhiều người tiêm vaccine hơn. Tổ chức Y tế Thế giới mới đây cho biết gần 1,3 tỷ người trên toàn cầu mắc bệnh cao huyết áp. Căn bệnh đã giết người thầm lặng, thường là do béo phì và làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim, đột quỵ và bệnh thận. Một hiện tượng lạ, thưa quý vị, hàng trăm con sand dollar hay còn được gọi là bánh quy biển, một loài thủy sinh hình tròn dẹt giống như là đồng xu sống ở lớp cát dưới đáy biển đã bị dạt vào bờ biển phía nam Oregon ở nước Mỹ trong những ngày gần đây. Có vẻ như chúng bị cuốn bởi triều cường và mắc cạn. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế đáng chú ý. Thưa quý vị, mới đây, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu thông báo đã phê chuẩn thêm các cơ sở sản xuất vaccine ngừa Covid-19 dựa trên công nghệ tiên tiến mRNA của Pfizer và BioNTech và Moderna. Nhà máy dự kiến sẽ sản xuất thêm 51 triệu liều vaccine Comirnaty trong năm 2021. Vừa qua, thì Tổng thống El Salvador Nayib Bukele cũng đã thông báo sẽ lắp đặt một hệ thống gồm 200 máy rút tiền tự động ATM dành cho đồng tiền kỹ thuật số Bitcoin thông qua hệ thống ATM. Khách hàng sở hữu đồng Bitcoin có thể chuyển đổi thành đồng đô la Mỹ trong ví điện tử hay là rút tiền mặt. Theo Reuters, mới đây thì giới chức Iran cho biết nước này đã nối lại hoạt động xuất khẩu nhiên liệu sang Afghanistan cách đây vài ngày sau khi nhận được yêu cầu từ chính quyền mới của Afghanistan. Taliban lập luận họ có quyền được mua dầu một cách công khai hơn từ đất nước Iran. Theo Nikkei Asia, trong năm nay Toyota sẽ tăng giá thép nguyên liệu mà họ bán cho các nhà cung cấp, dự kiến là tăng thêm khoảng 182 đô la Mỹ mỗi tấn. Đây sẽ là mức tăng cao nhất trong 10 năm vừa qua. Việc tăng giá này sẽ áp dụng trong giai đoạn cuối năm 2021. Thưa quý vị, vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Còn bây giờ, thưa quý vị, từ khóa đáng chú ý trong ngày hôm nay với hơn 2 triệu lượt tìm kiếm đó chính là Charlie Watts, thành viên của nhóm Rolling Stones trong suốt 6 thập kỷ. Truyền thông quốc tế ngày hôm nay đã đưa tin tay trống huyền thoại của ban nhạc rock vừa qua đời, hưởng thọ 80 tuổi.
Theo tờ The Guardian, dẫn lời người đại diện của nhạc công cho biết rằng ông ra đi thanh thản tại bệnh viện trong vòng tay của gia đình. Charlie là người chồng, người cha, người ông được gia đình yêu thương, kính trọng. Trong lòng công chúng thì Charlie được tôn vinh là một trong những tay trống vĩ đại nhất thế hệ của ông. Trước đó, vào đầu tháng 8, Charlie Watts cũng đã rút khỏi tour diễn No Filter của Rolling Stone với lý do liên quan đến một cuộc phẫu thuật. Ngay sau khi thông tin được đăng tải, những người hâm mộ đã vô cùng bàng hoàng và xót xa. Thậm chí hàng loạt ngôi sao cũng đã bày tỏ lòng thương tiếc đối với sự qua đời của ông, trong đó có huyền thoại của The Beatles là Paul McCartney, hai thành viên thuộc ban nhạc rock huyền thoại Queen và Roger Taylor và Brian May, danh ca Elton John. Trong suốt sự nghiệp âm nhạc thì Watts và các thành viên Rolling Stone đã nhận được 8 đề cử Grammy với 4 chiến thắng. Vào năm 1986, nhóm cũng đã nhận được vinh danh với giải thành tựu trọn đời. Năm 1989, nhóm cũng đã được ghi danh tại đại sảnh danh vọng Rock and Roll. Năm 2016, tạp chí Rolling Stone cũng gọi tên Watts trong top 20 tay trống vĩ đại nhất mọi thời đại. Thưa quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, FBNC sẽ gửi đến tất cả quý vị một clip thú vị trong phần giải trí cuối ngày ngay sau đây. Các nhà nghiên cứu ở London, Anh vừa qua cho biết nghệ sĩ piano có thể đánh đàn bằng 11 ngón tay chỉ sau 1 giờ sử dụng ngón tay phụ robot. Theo Reuters, nhóm nghiên cứu đã gắn robot ngón tay thứ 3 vào tay phải của 12 người, trong đó có 6 người không biết chơi đàn, để xem não bộ của họ sẽ phản ứng thế nào với ngón tay mới. Adlo Faisal, giáo sư trí tuệ nhân tạo và khoa học thần kinh thuộc Đại học Hoàng gia London cho biết, có một khu vực riêng trong não của bạn chịu trách nhiệm về từng ngón tay. Vì vậy, nếu tôi đưa cho bạn một ngón tay thứ 11, phần nào của não sẽ nghĩ về ngón tay mới này. Các nhà nghiên cứu nhận ra, những người tham gia thí nghiệm đều thích ứng nhanh chóng với ngón tay robot, bất kể họ có biết đánh đàn hay không. Điều này cho thấy, chúng ta không chịu giới hạn sử dụng ngón tay thứ 11, nhưng còn ngón tay thứ 12 thì sao? Chúng ta có thể làm gì khác không? Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 20 giờ tối ngày mai trên các nền tảng của FBNC.